Giữa một nhịp sống hiện đại, ở nơi này vẫn còn những con người ngày ngày ngồi bên khung dệt, giữ lại một nghề truyền thống đã tồn tại hàng chục, thậm chí hàng trăm năm. Về với những con đường nhỏ, mái nhà cũ, những buổi sáng sớm theo mẹ ra chợ, nơi mà tiếng rao, tiếng hò, tiếng trò chuyện của bà con đã trở thành một phần ký ức rất là quen thuộc. Ở đây mọi thứ diễn ra thiệt là hiền hòa và chậm rãi. Tiếng khung dệt gõ nhịp bên hiên và nụ cười mộc mạc của những người gắn bó với làng nghề từ bao đời. Và hôm nay mình muốn đưa mọi người cùng trở lại với nơi này, một phiên chợ rất bình dị ở miền Tây và nơi mà mỗi tấm chiếu không chỉ để buôn bán mà còn là câu chuyện của những bàn tay lao động, của truyền thống, của ký ức và của tình yêu mà người dân nơi đây dành cho nghề dệt chiếu nha. Sáng nay thì Dịch sẽ dắt mọi người đi chợ miền Tây trước đã nha. Thì trên đường đi qua cái chỗ đặc biệt đó thì tụi mình có ghé ngang cái chợ này gọi là chợ Chiếu Định Yên. Cái chợ này cũng nổi tiếng lắm á mọi người, cũng hay có cái tên gọi khác đó là chợ ma. Nhưng mà thường mọi người hay đi chợ ma vào ban đêm, còn tụi mình không có thời gian thì tụi mình đi vào ban ngày luôn. Cho nên là cũng không có kịp quay những cái lúc mà đặc biệt đó cho mọi người coi thôi. Thì sáng bữa nay tụi mình đi chợ miền Tây để ăn sáng trước đã, rồi tụi mình xuất phát đi qua bên chỗ đặc biệt đó hen. Sáng nay đi vô trong chợ tụi mình thấy người ta bán quýt đó quá trời ngon luôn. Quýt này á không biết người ta gọi là quýt gì, hình như gọi là quýt đường đó mọi người. Chị này bán là 50.000 một ký. Đỡ không? Mình lựa đại mà cũng chuẩn ghê, chuẩn luôn 1 ký luôn đó mọi người. Bây giờ thì mình đi dạo dạo phía bên này thì cũng là sẽ có những quầy trái cây. Nói chung là nó cũng sẽ giống như những cái chợ thông thường của mình ở miền Tây ha. Mọi người ở đây thì bán đủ thứ ở trên đời ở ngoài đây luôn. Đi vòng vòng xem chợ như vậy á, thì mình nhớ lại hồi xưa lúc mà mình còn nhỏ á, thì mình hay đi cùng với mẹ để đi chợ vào buổi sáng nè. Xong rồi phụ mẹ đi chợ bưng bê đồ các thứ rất là vui. Đây á, cũng là tuổi thơ của mình luôn á mọi người. Ăn gì? Chỗ này là bán chỗ ăn sáng hả? Hả? Buổi sáng ở đây á, là bán quầy nấm rơm nè. Còn liêu qua bên đây thì mình đã thấy được một cô bán bánh quê miền Tây nha mọi người. Ăn gì Ngọc? Không được lựa. Lấy cho con cái bịch bánh da lợn này với lại xôi vị. Ở đây thì cô có bán bánh ít trần nè, chè đậu trắng nè, rồi xôi vị nè, rồi bánh da lợn, rồi quá trời luôn. Nói chung là những cái đồ điểm tâm sáng của miền Tây á mọi người. Nhìn cái gì cũng muốn ăn hết trơn, ăn không hết á. 20 có. Dạ. Nếu mà các bạn có dịp ghé qua miền Tây á, thì nên thử những cái loại bánh này rất là ngon nha. Cái này còn bánh ít chứ sáng chỉ lắm bánh luôn. Dạ, đúng rồi. Đi chợ vào buổi sáng á, là một cái cảm giác gì đó nó rất là quen thuộc đối với người Việt Nam của mình, và cũng rất là quen thuộc đối với người dân miền Tây, khi mà mỗi bà mẹ buổi sáng á, đều thức sớm đi chợ hoặc là bê đồ ra chợ bán như vậy. Thôi, cô bán bánh mì. Lấy cho con một phần này đi, một phần. Dạ. Lâu lắm rồi mà mới ăn lại cái bánh khoai mì này đó mọi người. Nó rất là ngon nha. Khi mà mình gặp cái quầy này là mình phải tấp vô liền. Của con bao nhiêu vậy cô? 1.000 đúng không? Dạ được, dạ được. Đếm mẹ cho con vừa luôn nha. Dạ. Khi mà xong bánh á, cô sẽ rắc cho mình một miếng muối mè với một miếng dừa bào để ở lớp trên. Bánh ở miền Tây á, thì lúc nào nó cũng ngon và nó cũng rẻ đó mọi người. Một phần như vậy mình mua chỉ có 10.000 đồng bạc thôi đó. Đối với một buổi sáng nhẹ cho 2 người thì giá nhiêu đây? Giá nó rất là rẻ và ổn luôn á. Đây là bánh khoai mì. Sáng giờ đi chợ mua được một đống đồ. Chắc là phải kiếm cái chỗ nào để ngồi ăn thôi. Cái cô bán giải. Đi dạo dạo được một lúc mua được đống đồ ăn, nhưng mà chưa thấy chỗ ngồi. Chắc là chút xíu nữa thì phải đi kiếm chỗ để ngồi để xử lý một cái đống này. Ở đây là sáng thấy người ta bán bánh quê ngon quá, đi phải mua. Cuối cùng cũng kiếm được chỗ ngồi. Sáng hôm nay mình có bánh khoai mì nè mọi người, thấy không?
Ở trong đây là bánh này người ta làm từ củ khoai mì á, xong rồi người ta làm bột, xong rồi người ta rắc một ít dừa nạo á. Ăn thử một miếng nha. Nhưng mà cái chỗ cô này có sắc cái sợi bánh mì, cái bánh tầm này nó hơi to. Bánh nó ăn thơm mùi khoai mì ngọt ngọt, thơm mùi dừa. Nó có nhiều màu á, nó có màu hồi nãy là màu vàng nè, tốt lên. Đó là màu vàng là màu của khoai mì, cái này là người ta bỏ màu thực phẩm vô á, màu hồng nè, rồi màu xanh. Nhưng mà cái chỗ cái cô này để kiểu như là để đường với lại thêm một ít muối, ăn nó có vị mặn mặn, ăn thì cái vị nó cũng được á. Ở miền Tây thì buổi sáng là có mấy cái bánh này ăn cũng ngon. Ăn kiểu nó rẻ hơn. Đúng rồi, hồi nãy cái bịch bánh này là 10.000. Cái này là xôi vị nè, rồi bánh da lợn nè. Rồi ở đây mình có bánh ít dần. Rồi mua thêm bột quýt này nữa. Hết 80, tổng cộng hết 80.000 cho buổi sáng. Ăn bây giờ ăn gì trước đây ta? Bây giờ ăn xôi vị nha, thèm xôi vị. Xôi vị ở đây cái màu không được tiếng lắm. Thì bỏ ít phẩm màu không? Bỏ ít cái màu ấy. Xôi vị hình như là nó có cái lá xôi vị thì sao á. Lâu lắm rồi mới ăn xôi vị á. Ăn thử nè. Mà nó ít rồi, ít ngọt. Không, ít ngọt ăn ngon lắm. Ngọt vừa thôi chứ không được ngọt quá. Nhớ cái lúc mà hồi nhỏ mà cái cô mà đội cái mâm lên đầu xong rồi bán mấy cái bánh này không? Giống cái vị của cổ. Vừa ăn sáng vậy. Đúng sao vậy? Ngon lắm. Bánh da lợn. Tiếp theo. Tại sao cái này người ta kêu là bánh da lợn? Tại vì nhìn cái bánh, nhìn kỹ cái bánh nó y chang một cái da của con lợn, người ta kêu đó là bánh da lợn. Nhưng mà thấy không? Cái này ánh sáng chiếu vô không biết quý vị thấy không? Thấy nó có hột như mấy cái lỗ chân lông vậy ngầu. Thôi được rồi. Ở ngoài không biết người ta đổ cái bột gì nhưng mà nó dẻo dẻo, có mè nè. Ở trong là nó là có nhân đậu xanh nha mọi người, cái lớp chị chỉ là có nhân đậu xanh. Cái bánh này nó ngọt hơn cái xôi vị hồi nãy nha, tại vì nó Nhiều xanh. có nhân đậu xanh, với lại cái vỏ bánh nó cũng đang ngọt nữa. Ngọt quá, ngọt gắt cổ họng không mấy nhưng mà ăn cũng được đó, nhưng mà các bạn ngọt là ăn cũng được. Mình thích ăn cái gì ngọt vừa nhưng mà cái này nó không hợp khẩu vị đó. Tiếp theo ăn đây là bánh ít trần. Ở đây nó có bọc nước cốt dừa, nước cốt dừa mà là nấu với hành cái gì, nó thấy cái này cộng hành này mọi người thấy không? Không phải nấu với hành, mà nấu xong để hành thêm pháo. Bánh ít trần này ăn cắn lần nữa cái ăn không hết luôn á, miệng là chứa cho hết. Mọi người thấy ở trong cái nhân nó không là nhân dừa nha. Bánh ít trần này là nhân dừa nha mọi người. Tôi thích nhân dừa. Đúng, nhân dừa ngon. Cái vỏ này thấy mấy bạn biết cái bánh ít mà cái bánh ít bình thường á, cái vỏ của nó sẽ mềm, nó sẽ dẻo hơn. Còn cái vỏ này nó hơi nó không có dẻo bằng. Nhưng mà ăn thử một miếng bánh ít. Cái nước cốt dừa nó thật nó thơm mùi hành, dẻ hơi khó nè. Ở trong nhân dừa, người ta ướp dừa nhưng mà cái nhân nó ngọt á, thêm nước cốt dừa nữa. Xong rồi ở trên người ta rắc một miếng đậu phộng nè. Nhưng mà ở trong nhân của nó nhiều lắm nha, nó không phải là bọng đâu nha. Nhìn cái vỏ như vậy thôi nhưng mà nó không có dày lắm. Chỉ có là nếu như mà so sánh bánh ít này với lại bánh ít bình thường gói lá á, thì cái vỏ này thì nó không có dẻo bằng nhưng mà ăn cũng được. Nhưng mà mình thích cái nước cốt dừa, ăn phát là biết là ở đâu liền luôn á, miền Tây. Tại vì làm nước cốt dừa mà để hành vô nó thơm mùi hành. Không bị hăng. Sáng hôm nay mua cái gì ăn nó cũng ngọt hết. Trong mấy cái món hồi nãy thích xôi vị nhất. Top 1 là xôi vị, top 2 là bánh này. Rồi cái này, cái bánh ít trần nó chỉ là cái top 3 thôi. Gặp top 1 là cái gì? Xôi vị. Xôi vị bữa nay là best. Ngày hôm nay đi chợ chiếu Định An nhưng mà không thấy người ta bán chiếu. Đường hôm dậy sớm đi chợ. Ăn cái không có chua mà nó cũng ngọt không mà nó cực kỳ đó. Kỳ. Ăn thử miếng này đi. Hay là cái trái này. Ngọt mà. Ngọt nhưng mà nó sao? Hơi chai rồi. Nó kiểu như nó lợ. Hay như quýt này nó vậy ta? Không đúng loại không? Vậy phải nãy em có mua cái trái bự đó. Trái bự chứ có trong 4 loại. Vậy là mốt đi chợ là có bao nhiêu loại quýt, lột ra cho em ăn thử đi. Anh thay loại hơn bà. Không, chứ mà giờ chị bán, giá bán không 4 loại quýt, giờ nói là giờ 4 loại quýt em lấy mỗi loại một trái, lột ra ăn thử loại nào ngon thì em mua, xong rồi ăn loại này ngon dạ thôi em mua 3 trái. Sáng sớm mở hàng chị vậy đó hả? Có hỏi về đi ngang rút lòng. Bây giờ ở đây là 18 độ C mọi người, lạnh quéo. Mình đi buổi sáng nữa lạnh lắm. Ăn xong rồi đi tiếp thôi.
Ở đây người ta bán giỏ nè. Cái này là cái sợi lát để làm chiếu mọi người. Mấy cái sợi này để người ta đang chiếu. Ở đây người ta kêu cái gì? Đây là chợ chiếu Định Yên nhưng mà chưa thấy có bán chiếu. Tụi mình hôm nay đi tới đây thì chỉ có thấy đi chợ này kia thôi chứ chưa thấy bán chiếu đúng không? Nhưng mà một tí nữa thì tụi mình đi vô làng chiếu thì các bạn mới thấy có chiếu. Gần tới cái chỗ làng nghề chiếu Định Yên rồi thì buổi sáng ở đây mọi người á, người ta nhuộm chiếu xong rồi người ta sẽ đem chiếu ra phơi quá trời như vậy nè mọi người. Ở đây người ta phơi chiếu nè mọi người, phơi sợi lát. Bây giờ tụi mình đã tới được, đây là làng chiếu Định Yên. Rồi chạy vô đi. Cơ sở sản xuất chiếu. Đó, bây giờ người ta phơi chiếu mọi người. Sớm theo thứ tự. Khi mà bước vào làng nghề thì mọi người sẽ gặp ngay một cái đình, và chỗ này là người ta hay phơi chiếu á mọi người. Và chỗ này là cũng là một cái địa điểm rất nổi tiếng mà đã từng được chú Lý Hải đưa vào trong phim Lật Mặt của chú rồi nha. Nếu mà mọi người đã từng coi cái phim đó rồi thì sẽ biết cái địa điểm này rất là nổi tiếng luôn. Và đây là đình thần Định Yên. Tụi mình chạy sâu vào bên trong làng nghề á, thì mọi người có thấy ở đây là một cái con hẻm đúng không? Nhưng mà ở trong làng này á, thì mọi người á, đều có nghề dệt chiếu và mỗi người ở đây đều kiếm tiền từ việc dệt chiếu. Ngày xưa á, thì ông bà của họ ở đây dệt chiếu thủ công bằng tay. Nhưng mà hiện tại á, người ta đã phát triển hơn. Người ta không có còn dệt bằng tay nhiều nữa. Chỉ có 1-2 nhà người ta dệt bằng tay thôi. Đa số mọi người ở đây á, thì họ đều sử dụng máy dệt chiếu nè. Mọi người có thể thấy á, là mình đi ngang, người dân người ta phơi sợi lát ở trước cửa này ha. Cái sợi lát này á, thì người ta sẽ làm để đan chiếu. Rồi có một vài ngôi nhà thì người ta sẽ để cái máy dệt chiếu ở ngoài trước. Có những nhà á, thì người ta nhận dệt thủ công. Còn có những nhà á, thì người ta sẽ nhận dệt cho công ty nè, dệt cho cơ sở sản xuất chiếu nè. Nhưng mà cái nghề dệt chiếu này á, cũng chưa chắc là nghề chính của họ. Có người á, thì chỉ dệt chiếu, nhưng mà cũng có một số người ta sẽ làm một công việc khác. Rồi người ta sẽ dệt chiếu để kiếm thêm nữa mọi người. Đa số những người mà người ta dệt chiếu bằng tay thì do ông bà của người ta truyền lại, nhưng mà những người đó là đa số là lớn tuổi. Còn những người mà bây giờ còn dệt chiếu á, thì người ta dệt bằng máy là đa số những cái thế hệ sau này. Thôi Thì tụi mình đang đi dạo dạo thì bắt gặp cô ở đây, cô đang dệt chiếu máy. Cho nên là tụi mình đi vào trong xin cô quay cho mọi người xem cách mà cô làm mà cô đang chiếu máy á mọi người. Mọi người thấy những cái sợi lát hồi nãy mà phơi ở ngoài trước không, là người ta đã nhuộm màu rồi. Rồi bây giờ cô sẽ lấy những cái sợi lát này và đang xen kẽ với nhau thành một cái tấm chiếu như thế này. cái này mình bỏ sợi lát lên là nó tự kéo qua luôn hả kìa. Ngon. Hay ha. Nếu mà làm máy thì một ngày cô làm được khoảng bao nhiêu chiếc chiếu hả cô? Nhiều lắm mà làm cực hết hả? 10 chiếc chiếu à? Để nó đỡ hơn. Rồi làm tay nó cực hơn, làm máy là nó đỡ hơn. Dạ. Nó chỉ nè. Cô làm chiếu này lâu chưa cô? Lâu rồi, làm từ hồi đó tới giờ luôn. Rồi hồi đó thì mình làm tay, rồi việc chiếu tay, rồi sau này việc chiếu máy. Ủa là chiếu máy này là có lâu rồi hay là có gần đây thôi cô? Lâu rồi, mấy chục năm mà, thấy không đâu. Dạ. Tôi không có nhớ là bao nhiêu. Nhớ rồi, đó rồi. Rồi xong cô lo nói chuyện với mình, xong cô đang đứt chỉ rồi mọi người. Bây giờ cô phải lọ mọ xọ chỉ vô lại. Nói chuyện theo đứt rồi lấy ra không được nữa rồi. Thôi để qua phút con lát người ta không cháu người ta có thôi được rồi. Kẹt vô đây nè.
2 giờ chiếc nữa là không dám hay vậy. Có lại cô hỏi nha, cô quay chiếu một lát. Mấy người sợ vô đây. Già lớn tuổi rồi không thấy đường xỏ nữa. Quay là cái nhiều. Hả? À, lùn qua. Mất rồi nè, đâu mất luôn á. Tao nói chuyện với cô thôi, chứ bức không hay. Đại đi, nó lộn quá vậy. Không, nhiều khi vậy mới có cái đây quay nè. Có gì nó quay. Làm chưa đó. Mình làm này ngồi tới ngày chắc cũng quen rồi không? Đây quá trời sợi lát luôn. Lát trời sợi lát nhuộm. Khổ lắm cô, tôi đâu phải ấy đâu. Dạ. Lát ra là nhuộm màu rồi. Dạ. Nhuộm lát cực lắm hả cô? Cái lò mãi đó. Cái lò ngoài này đúng không? Nè. À cái này là cái lò để nhuộm lát nè. Ở đây là bắt lửa nè, bắt củi bắt lửa xong rồi nước ở đây. Rồi mọi người bỏ màu vô xong rồi nhuộm lát vô đây. Bỏ lát vô nhuộm. Làm cái này cũng kỳ công. Cái này cô làm cô ăn theo sản phẩm hay là Mình làm được 2 chiếc thì nào mình ăn chiếc vậy đó. thường chiếc này cô ăn nhiêu tiền? Dạ 9.000 nữa. tại vì mình được chiếc mỏng, chiếc dày thì nó 10.000 mấy ngàn. Vậy theo chiếc chiếu. Dạ, chiếc này mình bán ra nhiêu chiếc nè? Không biết thôi nữa em giá không có hỏi đó. Em nói cũng dợp của đó. Dạ. Có cái máy cho nên là đều dợp máy nó thấy nó thấp hơn. Cái máy đó nó ngồi thấp hơn. Không có. Dợp cho chiếu nó thấp hơn. Chiếu Này nó 1m6, chiếu kia có 1m4 rồi. à dạ, chiếu nhỏ hơn nha. Nó nhỏ hơn. Dạ, Nó cũng dài, nó cũng như vậy thôi. Này nó cũng 2 mét vậy đó. dài 2 mét nhưng mà nó ngắn nó nhỏ hơn. Dạ. Sao cái sọng này nó dư dư rồi nè. Nó trứng cũng rác lên nè. À, Đan chiếu bằng máy thì nó nhàn hơn, nó khỏe hơn. Mấy cô ở đây chỉ việc ngồi máy xong rồi đan chiếu bằng máy nè, rồi lần lượt đưa cọng lát màu này vô trước rồi đổi màu cọng lát khác vô sau. Chuyển qua bên này cũng là một cái máy khác, nó cũng chung cái độ dài 2 mét nhưng mà nó sẽ ngắn hơn về cái chiều rộng, nó chỉ có 1m4 thôi mọi người. đây là cái chỗ chỉ để làm chiếu nè. Quá trời lát. Quá trời quá đất lát luôn. Hồi nãy giờ thì mình đã biết làm chiếu bằng máy đây ha. Bây giờ thì tụi mình sẽ ghé tới đây. Có một cái cô chú làm nghề đan chiếu bằng tay thủ công từ rất là lâu rồi. Hiện tại ở trong cái khu vực này thì chỉ còn có 2 hộ gia đình dệt chiếu bằng tay thôi đó mọi người. Ở đâu hả? Dạ con ở Sa Đéc qua. Cái này là cái sợi mình làm cái gì cô? Đó. À làm cái móc này hả? Ghế rồi nè con. Dạ con đi coi làm chiếu. Đó giờ con đâu có biết làm chiếu là làm sao đâu. Bây giờ không ai dệt cho á. Giờ đâu Có phải dệt chiếu này. tôi dệt đây là Chúng ta chiếu máy không, đâu có dệt chiếu này đâu. Dạ ở nhà mình làm tay ha. bằng chiếu này nó không có dài. Tôi bả dệt tối ngày đâu chiếu có mấy 20.000 bả à. Dạ, một ngày là mình làm được cái chiếu không? Ngày được 2 chiếc. 2 chiếc mà bán được có 10 mấy 20 ngàn à? Không, cuộc công của mình á. Ngàn mà bán có 103.000 lại. Còn được nhiêu? Vậy cô chú mình là làm chiếu không mà có làm gì nữa không? Chiếu không rồi đó, bởi vì mình không có đất ruộng á. Bây giờ cả rồi nó bay kêu làm mướn mình thuê mình mong cũng không nổi. Nhưng nổi mấy tuổi rồi mình giờ dệt lại lạ nó cái vợ công cũng không nhớ dệt người ta phải dục luôn. Tôi làm đây là 60 mấy năm rồi. Nó dệt còn 7-8 tuổi tới giờ đó. Cô dệt từ hồi 7-8 tuổi tới giờ luôn. Rồi. Cái này là mấy năm rồi, 70 mấy tuổi rồi. Thì tính ra là nó cũng 6 mấy năm rồi đó, dệt chiếu á. Còn chú là chú dệt từ hồi nào? Tôi dệt sau bả. Dạ. Tôi cỡ đâu chừng 20 tuổi rồi tôi mới có dệt. Dạ là Tại vì tôi với bả ở khác tỉnh, tôi ở Bình Tĩnh, Tiền Giang bả đó. dạ. Thành thử rồi bả ở đây thì bả làm từ nhỏ lớn. Cái làm nghề này là chuyên môn mà đó giờ làm chiếu không à. Rồi bả lại lần trước.
Sau này về bên đây gặp bà rồi cái phát bệnh làm với bà luôn. Chứ hồi còn lúc trai trẻ còn mạnh thì đi làm thuê làm mướn người đồng ruộng á. Dạ. Bây giờ mới trụ hình lại đây rồi làm chiếu luôn. Chứ hồi lúc đó thì cũng có làm thì đi bệnh, bữa nào đi làm cho người ta thì làm, không có cũng ở nhà vậy thế đó. Dạ. 3 đời rồi đó chứ hết đâu. 3 đời luôn hả chú? Mỗi đời ông nội tới đời cha thì tới đời con cháu, nội cháu ngoại tôi là nó cũng biết làm chân mà điều này. Dạ đi dịch chú máy á, đi dịch mướn người ta. Dạ. Dịch ngày đứa cũng kiếm được 100.000. Về tay này là có đâu có nhiều đâu, dịch giỏi lắm là 4-5 chiếc chiếu mà thức khuya đó, 3-4 giờ thức gì vậy rồi 4 giờ khuya á. Dạ tới chiều là cũng được 4-5 lá chiếu, giờ đâu có nhiêu tiền. Dịch mướn mà máy thì chiếc chiếu 11.000, dịch ngày cũng được 10 mấy lá. Cái này cái sợi lát này là mình nhuộm màu hả chú? Mua về nhuộm bán lát trắng không vậy đó. Dạ. Mấy lát trắng giống vậy ha, xong rồi mình nhuộm. Nhưng mà mỗi lần tôi bả nhuộm màu là Đi cơm. bỏ cơm luôn á. Sao vậy? 5 giờ thức dậy bắt nước lên nhuộm tới 2 nấu giờ, cơm đâu 1 ăn. giờ có ai nấu cơm đâu ăn. Tôi với bả ăn riêng á, Dạ. tự làm tự sống tự ăn. Nấu cơm đâu ăn. Tôi ở cầu Nhuộm màu lâu lắm hả cô? Bắt cái lò đó đó. Đổ nước rồi nhuộm 3-4 chảo nước. cái lò là đó, vậy đó, đổ một cưa trống á. Dạ. Rồi cái ống này là cái nhảy ra xuống giữa À. thì có cái ống cột kia đốt ở dưới này, thì 2 cái nó đâu ra vậy nè. Dạ. Cái đổ một cưa vòng vòng dặm như dẻ xuống, rồi bắt múc mấy cái ống này ra hết, rồi mới bẻ của nhỏ để vô trong mớ, mình lấy đổ xe đó đốt Vài cọng. đốt cháy rồi cái sâu lên. Nghề dệt chiếu bằng tay này á, thì cũng cực lắm mọi người. Mỗi ngày á, thì cô chú chỉ dệt được có 2 cái chiếu thôi. Bây giờ thì cô chú á, đang chỉnh lại cái khạp này để chuẩn bị dệt chiếu. Chú á, thì ngồi dệt, còn cô á, thì luồn cái sợi lát vô. Đúng là mỗi nghề á, đều có mỗi cái đặc điểm và cái đặc biệt riêng ha mọi người. Nếu như á, mọi người được có cơ hội trải nghiệm dệt chiếu như thế này thì mọi người có muốn trải nghiệm không? Cái đó là cái gì vậy chú? Rồi mình chạy sắp mình chạy đốt Sáp đèn cày hả? Dạ. Bôi lên cho nó trơn ha. hết trơn. Dạ. Rồi mình để vô chút dầu phộng với dầu lửa, Dầu lửa. cái mình để vô trong cái lò lửa than á, Dạ. cho nó chảy ra chút than cho nó trơn. Ủa nhưng mà cái sợi lát này là làm từ bằng cái gì vậy chú? Còn này hả? Dạ đúng rồi. Cái này thì cái cây lát, Cái cây lát hả? lát cao lắm. Dạ. Cái khoảng 2 thước, có khi cây lát trúng á 2 thước mấy nữa. À. Cái về cái mình cắt lên về dặn cho bằng nó bự ra, Dạ. giờ ôm dặn cho bằng xuống rồi mới đo đủ thước tóc, nó chặt cái ngọn á. Dạ. Như đặc vụ này giờ thước 6 rồi mình chặt thước 7 5 phân hoặc thước 8 như tùy theo lát cao thấp của nó. Rồi cái chẻ có chẻ tay không à, bây giờ chẻ máy không mau. Lát này ở cạnh với Dũng Liêm dưới á. Dạ. Ở dưới nó làm lát này cũng như là mình làm ruộng làm lúa ở đây nữa, làm nhiều lắm. Mấy tới mùa họ cắt cái tỉa phơi khô rồi cái chở lên trên này bán, mình ra mình mua đem về với mình nhuộm. Chú á thì dệt, còn cô thì xỏ cái sợi lát vô. Tính ra hai vợ chồng mà làm vui ha, làm chung vui. Làm dịch cái tay hai người chứ mới có người mở ra. Hai cô bây giờ chuyển qua làm sợi lát màu. Đó. Vậy đó rồi quấn vô, tỏ qua
Xong rồi tới lượt chú dệt. Chuyện cười với nó khổ. Ủa vậy con có dệt thử được không chú? Rồi còn dệt cái dệt nhiều hồi nó tháo qua sửa lại. Không. Dệt 1 cọng 2 cọng thôi. Năm ba chợ vậy đó. Lại này dệt đi. Đó là đó sao? Dệt về chợ. Là cái này kéo vô hết đúng không? Ơi, còn ốp còn nữa là Dạ thôi cho 20.000 nha. Dạ rồi. Nữa kìa. Ngửa ra. À. Xuống, đập vô cái ốc xuống. À dập vô xuống. Đi, mạnh vô. Ok. Một sợi nữa thôi. Chưa làm. À ốp vô. Cái ngựa cái úp. Ốc gì đâu. Rồi tiếp cái này ngửa đúng không? Đó. Rồi con hiểu nguyên lý rồi. Rồi cái này. Rồi cái này úp vô nè. Rồi cái này ngửa. Đó. Rồi được rồi. Nhiều quá rồi. Bắt không. Cũng đẹp mà. Không biết nữa, mình không phải làm nghề, mình nhìn vô mình thấy đẹp. Chúc mừng năm mới bà nha. Con cảm ơn nha chú, cảm ơn nha cô. Bây giờ người ta đem sợi lát ra phơi rồi nha mọi người. Ê nhìn mà đẹp ha. Người ta phơi đầy màu sắc luôn. Bên đây nữa người ta phơi 2 bên hàng luôn nè. Qua bên đây lại là một cái màu khác là cái màu xanh. Trong 3 màu Ngọc thích màu nào? Màu tím hả? Sến súa. Thích màu xanh với lại màu đỏ. Ngoài trước người ta cũng có phơi nữa kìa. Nhưng mà cũng màu xanh. Ngày hôm nay thì tụi mình đi dạo ở trên làng chiếu, gặp mấy cô chú rất là dễ thương rồi ha. Thì clip của mình ngày hôm nay thì cũng hơi dài rồi. Thì đây là buổi sáng của Vịt. Thì nếu như mà mọi người muốn đón xem buổi chiều nay thì Vịt sẽ đi đâu thì nhớ đón xem trên kênh YouTube Vịt Con Phiêu Lưu nha. Vịt sẽ ra sớm thôi. Cảm ơn mọi người đã xem hết video của Vịt và chúc mọi người năm mới vui vẻ nha. Cảm ơn mọi người. Bye bye.